Ngòi nổ của cuộc khủng hoảng làm rung chuyển châu Âu bắt nguồn từ năm 1954, khi Khrushchev là bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Liên Xô trao Crimea cho Ukraine, biến bán đảo này thành tâm điểm của mọi cuộc đàm phán hòa bình Ukraine-Nga. Vậy tại sao một món quà hành chính lại bùng nổ thành cuộc chiến? Và bài học với những quyết định nhỏ bé có thể thay đổi cả trật tự thế giới là gì? Việc chuyển giao bán đảo Crimea từ Nga sang Ukraine với lý do lịch sử và hành chính, Liên Xô xem đây chỉ là một thủ tục, một món quà nội bộ. Nhưng đằng sau tờ giấy ấy là một nghịch lý. Crimea khi đó có đa số là dân gốc Nga, mang văn hóa và ngôn ngữ khác biệt với phần còn lại của Ukraine. Món quà ấy không ai ngờ giờ lại trở thành một quả bom hẹn giờ đặt giữa hai dân tộc. Năm 1991, Liên Xô tan rã, Crimea trở thành nước Cộng hòa tự trị trong Ukraine. Dù thuộc Ukraine, thành phố cảng Sevastopol ở Crimea, nơi đặt hạm đội Biển Đen, vẫn do Nga duy trì quyền thuê và sử dụng đến năm 2042. Crimea, một vùng đất nhỏ nhưng ẩn chứa những lợi ích chiến lược khổng lồ, khi đọc rằng món quà ấy lại kèm theo điều khoản thuê càng kéo dài hàng thập kỷ. Tôi nhận ra sự trớ trêu, hạt giống mâu thuẫn âm ỉ chờ ngày bùng nổ. Năm 2014, sau cách mạng Maidan, Ukraine hỗn loạn, căng thẳng ở Crimea bùng lên. Chính quyền thân Nga ở bán đảo này tổ chức trưng cầu dân ý vào tháng 3 năm 2014. Kết quả là 96,7% người tham gia muốn sát nhập vào Nga. Con số ấy khiến phương Tây đặt nghi vấn. Họ không công nhận cuộc trưng cầu này và coi đó là vi phạm luật quốc tế. Chỉ sau vài ngày, Nga nhanh chóng sát nhập Crimea, đưa quân và chính quyền hành chính vào kiểm soát. Ukraine coi đó là sự vi phạm chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ. Cuộc trưng cầu này khiến dư luận quốc tế nín thở. EU và Mỹ áp đặt các lệnh trừng phạt lên Nga ngay sau sự kiện này. Từ đó, Crimea trở thành biểu tượng cho sự chia rẽ giữa Nga và phương Tây. Và sự rạn nứt này vẫn còn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Tôi tưởng câu chuyện chỉ dừng lại ở đó, nhưng không. Sau khi tiếp quản, Nga củng cố hạ tầng quân sự ở Crimea, biến nơi đây thành căn cứ chiến lược. Sevastopol vốn là một cảng thuê, nay trở thành chiếc chìa khóa kiểm soát Biển Đen. Để đối trọng, NATO tăng hiện diện ở Biển Đen, đưa tàu chiến và quân đội tới gần hơn. Crimea không còn là một bán đảo yên bình, nó như một quân cờ domino khiến cả khu vực xáo trộn. Đọc tới phần kết, tôi vẫn nghẹn ngào. Crimea vẫn là điểm căng thẳng trong mọi đàm phán hòa bình Ukraine-Nga. Trong bất kỳ cuộc thương lượng nào, cái tên Crimea cũng hiện lên như một dấu chấm hỏi lớn. Thuộc về ai? Sẽ ra sao? Liệu có vùng đất nào khác trên thế giới mang theo nhiều câu hỏi đến như vậy? Cuối cùng, sau khi khép lại trang sử này, tôi nhận ra Crimea không chỉ là một mảnh đất, nó còn là biểu tượng cho sự chia rẽ giữa hai dân tộc, giữa hai khối quyền lực và giữa hai cách hiểu về luật quốc tế. Bài học ở đây là gì? Một quyết định hành chính tưởng chừng nhỏ bé có thể để lại dư chấn kéo dài hàng thế kỷ. Nếu câu chuyện này có ý nghĩa, đừng quên đăng ký kênh để tôi tiếp tục kể cho bạn nghe những câu chuyện lịch sử thú vị khác vào các ngày thứ 3, thứ 5 và thứ 7 hàng tuần.